đã quay trở lại với kênh Chị Mụn Hằng Oliver. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn 2 cách làm đẹp từ rau mùng tơi hay còn gọi là rau Vy Lai nhé các bạn. Cách thứ nhất là chăm sóc da mụn tại nhà bằng hỗn hợp rau mùng tơi, bột trà xanh, sữa chua không đường, sữa tươi không đường, nước cốt chanh, nước cốt bạc hà. Với hỗn hợp này thì giúp cho da rất là nhanh lành vết thương, nhất là những vết thương về mụn, giúp ngừa mụn, trị mụn, giúp xe khít lỗ chân lông, giảm vết thâm nám và làm đẹp da. Công thức làm đẹp thứ hai mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là chăm sóc da tại nhà bằng hỗn hợp rau mùng tơi, sữa chua không đường và mật ong. Với hỗn hợp này thì giúp cho da của chúng ta luôn luôn căng bóng, mịn màng, thu nhỏ lỗ chân lông, làm sáng da, ngừa mụn và chống cả lão hóa nữa các bạn. Mình mời các bạn cùng xem công thức làm đẹp của hàng Oliver nhé. Xin mời. Để tạo mặt nạ trị mụn và làm đẹp da hiệu quả tại nhà, chúng ta kết hợp rau mùng tơi với các loại nguyên liệu được ghi như trong hình. Chú ý, rau mùng tơi là bạn phải chọn những cái rau khỏe mạnh, lá bánh tẻ hoặc lá hơi già, vì lúc này lá đậm sẽ có nhiều vitamin trị mụn rất là tốt. Để tạo mặt nạ chăm sóc da cho da mụn, các bạn cần xay hoặc giã nhiều rau một chút để khi đắp tại các vùng da bị tổn thương sẽ rất nhanh lành. Công thức 1/2 quả chanh cắt lấy nước, cộng 1/2 thìa muối trắng, cộng 1 thìa mật ong, cộng 5 đến 7 thìa rau mùng tơi giã nhỏ. Công thức 2, 1/4 quả chanh vắt lấy nước, 5 đến 10 thìa rau mùng tơi xay nhỏ, lọc lấy nước cốt, 2 đến 3 thìa sữa chua không đường, 3 đến 5 thìa sữa tươi không đường, 1 đến 2 thìa rau bạc hà hoặc nước cốt rau bạc hà, 3 đến 5 thìa bột trà xanh. Trộn tất cả các hỗn hợp của công thức 1 hoặc công thức 2 mà bạn muốn làm đều lên, rồi đắp trực tiếp lên mặt khoảng 20 đến 30 phút rồi rửa lại bằng nước sạch. Một tuần bạn nên làm khoảng 3 lần, rất tốt cho bạn nào bị mụn. Cách 2, cách làm trắng sáng đẹp da và làm giảm lão hóa bằng mặt nạ rau mùng tơi. Nguyên liệu: rau mùng tơi, sữa chua không đường và mật ong. Bạn nên lưu ý nên chọn rau non sẽ có nhiều chất nhờn, giúp giảm lão hóa và làm trắng đẹp da, đạt hiệu quả cao. Công thức: 3 đến 5 thìa rau mùng tơi xay nhuyễn hoặc giã nhỏ, 1 đến 1,5 thìa mật ong, 2 đến 3 thìa sữa chua không đường. Dùng mặt nạ giấy loại mỏng hoặc có lỗ thủng li ti làm ẩm mặt nạ bằng cách nhúng mặt nạ vào nước rồi vắt bớt nước, sau đó đặt mặt nạ lên mặt rồi quét hỗn hợp lên trên và để như vậy trong 15 đến 20 phút. Bạn cũng có thể đắp trực tiếp hỗn hợp lên mặt mà không cần mặt nạ cũng được. Với hỗn hợp như thế này, bạn có thể đắp hàng ngày hoặc một tuần từ 3 đến 4 lần, giúp da luôn căng bóng, trắng sáng, mịn màng, lỗ chân lông thu nhỏ, da đẹp và làm giảm lão hóa. Đến bạn sẽ rất ngạc nhiên đấy. Một số lưu ý bạn cần biết để khi dùng hỗn hợp mặt nạ sẽ phát huy được hết tác dụng. Rửa mặt với sữa rửa mặt đúng cách. Lấy một ít sữa rửa mặt ra lòng bàn tay tạo bọt rồi massage nhẹ nhàng khoảng 30 giây tới 1 phút. Xả sạch mặt với nước rồi lấy một cái khăn bông thấm ngay nước trên mặt. Để khô như vậy từ 5 đến 10 phút rồi mới tiến hành đắp mặt nạ.